Xin chào các bạn. Có bao giờ bạn tự hỏi tôi là ai trong thế giới rộng lớn này? Những gì tôi đang nắm giữ liệu có thực sự thuộc về tôi mãi mãi không? Có thể, trong dòng đời bận rộn, đôi lúc bạn cảm thấy mình bị cuốn trôi giữa những vai trò, trách nhiệm hay những kỳ vọng từ chính mình và người khác. Hôm nay, tôi muốn mời bạn dành ra vài phút để cùng tôi ngồi lại, lắng nghe và cảm nhận một khái niệm sâu sắc trong Phật giáo. Vô ngã. Đây không chỉ là một ý niệm triết lý, mà còn là chìa khóa giúp chúng ta giải thoát khỏi những đau khổ thường ngày, sống an nhiên giữa dòng đời đầy biến động. Hãy xem video này đến cuối, vì tôi tin rằng chỉ khi hiểu rõ vô ngã, bạn sẽ có thể nhìn thấy con người thật của mình không phải qua lăng kính của những điều tạm bợ, mà bằng một sự tỉnh thức và bình yên sâu sắc. Cùng bắt đầu nhé! Để trả lời câu hỏi, tôi là ai? Trước hết hãy xem xét điều này, tất cả những gì bạn gọi là tôi đều có thể chia nhỏ ra thành từng phần. Cơ thể của bạn, nó không ngừng thay đổi. Tế bào trong cơ thể bạn chết đi và tái sinh hàng tỷ lần suốt đời. Vậy, cơ thể này có phải thực sự là bạn không? Cảm xúc của bạn hôm nay bạn có thể hạnh phúc, nhưng ngày mai có thể buồn bã. Suy nghĩ của bạn chúng đến và đi, giống như những đám mây trên bầu trời. Vậy, cảm xúc và suy nghĩ này có phải là bạn không? Đức Phật đã dạy rằng mọi thứ mà chúng ta gán cho cái gọi là tôi đều chỉ là tập hợp của 5 yếu tố, gọi là ngũ uẩn: sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Những yếu tố này liên tục biến đổi, giống như những phần khác nhau của một cỗ máy. Khi chúng hoạt động cùng nhau, chúng tạo ra ảo tưởng về một cái tôi. Nhưng nếu bạn tháo rời từng phần, liệu cái tôi ấy có còn tồn tại không? Khi chúng ta nói về vô ngã, tức là không có một bản thể cố định, không có một linh hồn bất biến nào bên trong chúng ta. Điều này có vẻ khó chấp nhận, vì từ nhỏ, chúng ta đã được dạy rằng tôi là tôi. Tôi tồn tại riêng biệt và có giá trị đặc thù. Nhưng hãy thử suy ngẫm sâu hơn. Cái mà bạn gọi là tôi thật ra là gì? Nó được tạo thành từ những yếu tố nào? 1. Thân xác không phải là tôi. Cơ thể của bạn thay đổi không ngừng. Từ lúc sinh ra đến bây giờ, bạn đã không còn là bạn của 10 năm trước. Mỗi tế bào trong cơ thể bạn đều bị thay thế. Nếu cơ thể của bạn cứ đổi mới liên tục như vậy, thì làm sao bạn có thể nói đây là tôi? Hơn nữa, nếu bạn mất đi một cánh tay, bạn có nghĩ rằng mình không còn là bạn nữa không? Rõ ràng, cơ thể chỉ là một phần, không thể đại diện cho toàn bộ tôi. Đức Phật dạy rằng, chúng ta bám chấp vào thân xác như một phần của bản thân, nhưng thực tế, nó chỉ là tạm thời, giống như chiếc xe cũ có thể thay thế từng bộ phận, nhưng nó không bao giờ là một thực thể cố định. 2. Tâm trí cũng không phải là tôi. Hãy nghĩ đến suy nghĩ và cảm xúc của bạn. Chúng đến rồi đi như những cơn sóng trên biển. Một phút trước, bạn có thể cảm thấy hạnh phúc, nhưng ngay sau đó, một lời nói có thể khiến bạn buồn bã. Nếu suy nghĩ và cảm xúc luôn thay đổi, thì đâu mới là cái tôi thật sự? Ngay cả ý thức kia mà bạn nghĩ là linh hồn hay bản thể của mình cũng là một dòng chảy không ngừng của những trải nghiệm, không hề đứng yên một chỗ. Đức Phật đã chỉ rõ, tâm như dòng sông không ngừng trôi chảy. Không có một điểm nào trên dòng sông đó là bạn. Tâm trí của chúng ta cũng vậy, luôn vận động, luôn đổi thay. 3. Vô ngã và sự giải phóng khỏi khổ đau. Khi bạn tin vào một cái tôi, bạn sẽ bị ràng buộc bởi những cảm giác sở hữu và đồng nhất. Ví dụ, đây là cơ thể của tôi, nên tôi đau khổ khi nó già đi. Đây là tài sản của tôi, nên tôi buồn bã khi mất mát. Nhưng nếu bạn hiểu rằng mọi thứ chỉ là tạm thời, không có gì thực sự thuộc về bạn, thì sự mất mát và khổ đau sẽ không còn làm bạn nặng lòng. Khi bạn buông bỏ ý niệm về một cái tôi, bạn sẽ thấy rằng mọi đau khổ chỉ là ảo tưởng. Bạn sẽ không còn bị cuốn vào những lo lắng, giận dữ hay sợ hãi vì những cảm xúc đó không thực sự là bạn. 4. Một ví dụ thực tế về vô ngã. Hãy nghĩ đến nước trong một chiếc cốc. Khi nước ở trong cốc, bạn gọi đó là một cốc nước. Nhưng nếu đổ nước ra sông, bạn có còn gọi nó là một cốc nước không? Con người cũng vậy. Chúng ta là một phần của dòng chảy lớn hơn, không có bản thể riêng biệt, mà chỉ là một phần tạm thời của vũ trụ. Vô ngã không chỉ là một khái niệm triết học,
mà là sự thật về chính bản chất của bạn. Hiểu được vô ngã không phải để phủ nhận sự tồn tại của bạn, mà để bạn thấy rõ rằng bạn không phải là một thực thể tách biệt, bạn là một phần của vũ trụ. Luôn thay đổi, luôn hòa nhập và không bao giờ bị giới hạn bởi cái gọi là tôi. Bạn đã hiểu phần nào về vô ngã, rằng cái mà chúng ta gọi là tôi thực ra chỉ là một sự kết hợp của những yếu tố tạm thời, luôn thay đổi. Nhưng nếu bạn nghĩ rằng vô ngã chỉ là một khái niệm liên quan đến sự thay đổi, thì bạn đã bỏ sót một điểm quan trọng. Vô ngã và vô thường không hoàn toàn giống nhau, mặc dù chúng có mối liên hệ mật thiết. Vậy, sự khác biệt giữa vô ngã và vô thường là gì? 1. Vô thường tất cả đều thay đổi. Vô thường có nghĩa là mọi thứ đều thay đổi. Từ lúc bạn sinh ra cho đến khi trưởng thành, tất cả mọi thứ đều không ngừng biến hóa: cơ thể bạn, cảm xúc bạn, ý thức của bạn. Không có gì tồn tại mãi mãi như nó vốn có. Đức Phật đã dạy rằng tất cả đều vô thường, tất cả đều thay đổi. Cái mà bạn nghĩ là bền vững, là vĩnh cửu, thực tế chỉ là một quá trình thay đổi không ngừng. 2. Vô ngã không có bản thể cố định. Vô ngã, ngược lại, nói về việc không có bản thể cố định. Khi bạn nhìn vào cơ thể, cảm xúc hay suy nghĩ của mình, bạn sẽ thấy rằng không có gì trong chúng ta là vĩnh viễn và chắc chắn. Không có một cái tôi cố định nào, mà chỉ có những phần thay đổi liên tục. Cái tôi mà bạn nghĩ là mình, thật ra chỉ là sự tập hợp tạm thời của những yếu tố này mà thôi. Vậy, vô ngã là nhận ra rằng không có một linh hồn bất diệt, không có một bản ngã không thay đổi, trong khi vô thường là nhận ra rằng mọi thứ đều thay đổi và không có gì tồn tại mãi mãi. 3. Mối quan hệ giữa vô ngã và vô thường. Chắc hẳn bạn đã thấy sự liên quan giữa vô ngã và vô thường. Chính vì mọi thứ đều thay đổi, vô thường, nên không thể có một tôi vĩnh cửu, không thay đổi, vô ngã. Vô thường cho chúng ta thấy rằng không có gì là ổn định, và từ đó, vô ngã giúp chúng ta nhận ra rằng không có bản thể cố định nào trong chính chúng ta. Cả hai đều dạy chúng ta một điều quan trọng: chúng ta không thể bám chấp vào những thứ mà ta cho là thuộc về mình, vì tất cả chỉ là sự biến hóa không ngừng. 4. Tại sao chúng ta cần hiểu rõ vô ngã và vô thường? Hiểu rõ vô ngã và vô thường sẽ giúp bạn giải thoát khỏi những ràng buộc của thế giới vật chất và cảm xúc. Khi bạn nhận ra rằng không có cái tôi cố định, không có sự sở hữu vĩnh viễn, bạn sẽ không còn bám víu vào những thứ đã qua hay lo sợ về tương lai. Nếu bạn nghĩ rằng bản thân có thể kiểm soát tất cả, rằng bạn có thể sở hữu, bảo vệ và duy trì tôi mãi mãi, bạn sẽ luôn cảm thấy khổ đau, vì mọi thứ sẽ thay đổi và biến mất. Nhưng khi hiểu được vô ngã và vô thường, bạn sẽ không còn cảm thấy sợ hãi hay lo lắng khi đối diện với sự mất mát. Vì bạn biết rằng mọi thứ đều là tạm thời, và điều quan trọng nhất chính là thái độ sống trong từng khoảnh khắc. Vì vậy, vô ngã và vô thường không phải là những khái niệm trừu tượng, mà là những sự thật giúp bạn sống thảnh thơi hơn, tự do hơn. Hãy chấp nhận sự thay đổi và buông bỏ cái tôi mà bạn cố giữ, vì chỉ khi đó bạn mới có thể thật sự sống trọn vẹn và an yên. Chúng ta vừa cùng nhau phân tích sự khác biệt giữa vô ngã và vô thường, và giờ đây, tôi muốn chia sẻ với bạn về cách mà vô ngã có thể ứng dụng trong đời sống hàng ngày. Không chỉ là một lý thuyết Phật giáo trừu tượng, mà là một phương pháp giúp bạn sống an lạc, tự do và bình yên. 1. Buông bỏ sự bám víu vào bản thân. Một trong những bài học quan trọng từ vô ngã là buông bỏ sự bám víu vào cái tôi. Cái tôi này thường xuyên gắn liền với những thứ như danh tiếng, tài sản, vị trí xã hội, hay thậm chí là những cảm xúc và suy nghĩ của chúng ta. Khi bạn nhận ra rằng tất cả những thứ này đều không phải là bạn thực sự, bạn sẽ không còn cảm thấy bị ràng buộc hay lo lắng khi mất mát chúng. Chẳng hạn, nếu bạn làm việc vất vả cả đời để xây dựng sự nghiệp, và một ngày nào đó bạn mất đi công việc hoặc dự án của mình. Nếu bạn bám víu vào cái tôi liên kết với công việc đó, bạn sẽ cảm thấy đau khổ. Nhưng nếu bạn hiểu rằng tôi không phải là công việc, không phải là sự nghiệp, không phải là tài sản, thì bạn sẽ dễ dàng chấp nhận và bước tiếp mà không cảm thấy mất mát. 2. Thái độ sống khi đối mặt với khó khăn. Khi hiểu về vô ngã, bạn sẽ nhận ra rằng mọi thứ trong cuộc sống đều là vô thường, và vì vậy không có điều gì là mãi mãi. Khi gặp phải những thử thách hay đau khổ,
bạn sẽ không còn cảm thấy mình bị trói buộc vào những khó khăn đó. Bạn sẽ không cho rằng những đau buồn hay khó khăn này là một phần của chính mình. Vô ngã giúp bạn nhìn nhận rằng khó khăn cũng chỉ là một phần trong dòng chảy của cuộc sống và nó sẽ qua đi như tất cả mọi thứ khác. Điều này giúp bạn giữ bình tĩnh và không bị chìm đắm trong nỗi buồn, lo âu. Bạn sẽ dễ dàng đứng dậy, học hỏi từ những sai lầm và tiếp tục đi về phía trước. 3. Tinh thần cởi mở và lòng vị tha. Vô ngã cũng giúp chúng ta nhận ra rằng tất cả chúng ta đều là những phần của một tổng thể lớn hơn. Khi không còn nhìn mọi việc qua lăng kính của cái tôi, chúng ta sẽ dễ dàng cảm thông với người khác, tha thứ cho họ và làm việc vì lợi ích chung. Chúng ta không còn cảm thấy bị tấn công cá nhân khi ai đó chỉ trích hay không đồng ý với chúng ta. Bởi vì chúng ta hiểu rằng những suy nghĩ, cảm xúc của người khác không phải là sự phản ánh của bản thân chúng ta. Khi không còn bị cái tôi chi phối, bạn sẽ dễ dàng mở lòng, chia sẻ và giúp đỡ người khác mà không mong đợi nhận lại bất kỳ điều gì. Tâm hồn bạn sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn và mối quan hệ của bạn với mọi người cũng trở nên hòa ái, ít mâu thuẫn. 4. Đối diện với sự mất mát. Một ứng dụng quan trọng của vô ngã trong đời sống là giúp bạn đối diện với sự mất mát, sự chia ly. Khi bạn hiểu rằng mọi thứ, kể cả những người thân yêu của bạn, đều là vô thường, bạn sẽ không còn đau khổ vì sự ra đi của họ. Bạn sẽ hiểu rằng họ chỉ là một phần của dòng chảy cuộc sống, và mặc dù họ đã rời đi, nhưng ký ức và tình yêu thương sẽ mãi mãi tồn tại trong trái tim bạn. Khi bạn không còn bám víu vào một bản thể cố định, bạn sẽ có thể yêu thương mà không bị sợ mất mát, tha thứ mà không bị ám ảnh bởi sự tổn thương. Điều này giúp bạn sống một cuộc đời bình an, tự tại, không còn bị chi phối bởi nỗi lo về sự thay đổi hay mất mát. 5. Tìm kiếm sự tự do nội tâm. Cuối cùng, vô ngã giúp bạn giải thoát khỏi những ràng buộc nội tâm, giúp bạn sống tự do. Khi không còn cảm giác bị giam cầm bởi cái tôi, bạn sẽ tìm thấy sự bình an thực sự. Bạn sẽ không còn phải lo lắng về việc giữ gìn, bảo vệ hay duy trì cái tôi của mình. Thay vào đó, bạn sẽ sống trong sự hòa hợp với dòng chảy của cuộc sống, chấp nhận sự thay đổi và tận hưởng từng khoảnh khắc hiện tại mà không bận tâm về quá khứ hay tương lai. Khi bạn hiểu và ứng dụng vô ngã vào đời sống, bạn sẽ thấy rằng cuộc sống không còn là một cuộc đấu tranh với bản thân. Thay vào đó, đó là một hành trình trải nghiệm, học hỏi và sống trong tự do. Mọi sự bám víu sẽ dần tan biến và bạn sẽ tìm thấy một sự an lạc sâu sắc từ bên trong. Không có gì là vĩnh viễn, nhưng chính nhờ hiểu rõ điều này, bạn mới có thể sống trọn vẹn và tự do, hòa nhập với thế giới xung quanh một cách nhẹ nhàng nhất. Như vậy, qua việc hiểu và ứng dụng vô ngã, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc sống thực sự không phải là một cuộc chiến với chính bản thân. Thay vào đó, đó là một hành trình trải nghiệm và học hỏi. Khi buông bỏ sự bám víu vào cái tôi, bạn sẽ tìm thấy sự an lạc từ bên trong và sống trong sự hòa hợp với thế giới xung quanh. Vô ngã không chỉ giúp bạn giải thoát khỏi những lo âu, mà còn mở ra một cánh cửa mới để bạn sống tự do, không bị chi phối bởi những điều tạm thời hay vô thường. Mỗi khoảnh khắc sẽ trở nên quý giá và trọn vẹn hơn khi bạn hiểu rằng tất cả mọi thứ đều là vô ngã và vô thường. Vậy, bạn có sẵn sàng để buông bỏ những ràng buộc của cái tôi và khám phá sự bình an mà vô ngã mang lại? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần comment dưới video này. Và nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này hữu ích, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cùng nhau, chúng ta sẽ tiếp tục hành trình tìm hiểu về những triết lý Phật giáo và áp dụng chúng vào cuộc sống để trở nên an lạc và hạnh phúc hơn. Cảm ơn bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video sau.